have some backup! Here comes! Let's take out the trash! Yagami! Hands where I can see them! And same for you two! Hey, calm down. I've got one more thing. I'm not a big fan of guns. Huh? Shit! Up there! Face the wrath of Ichinjo Yokohama 99! The wicked shall be smited and retribution shall be swift! You're dead! Come on. Did you really think one gun was enough to take out a crew like us? If you did, you were wrong. Ở phần trước, chúng ta đã cùng thám tử đường phố Yagami theo điều tra một vụ án mới tại quận Ichinjo, Yokohama, Nhật Bản. Với những nỗi lòng được bộc bạch từ các nhân vật có liên quan, sự việc đang ngày càng có nhiều nút thắt mới cùng nhiều hướng phức tạp hơn bao giờ hết khi những nguyên nhân sâu xa đã được hình thành từ khá lâu. Cùng mọt vén màn sự thật đằng sau tất cả những nghi vấn ngay bây giờ nha. Buổi tối, sau khi biết được ý định muốn ra làm chứng của cô giáo Sawa về chi tiết Mikoshiba, cố giáo sinh tại trường đã bắt nạt một nam sinh đến mức tự sát vì uất ức, và đó có thể là động cơ để cha cậu bé gây ra vụ thảm án với vị giáo sinh kia. Để làm sáng tỏ mọi việc, Yagami trở về Yokohama 99 và gặp Kuwana, tay chạy việc giang hồ ở Ichinjo. Anh ta tiếp tục lải nhải về việc Yagami điều tra nhưng không cho mình tham gia. Tsukumo thông báo về việc thông tin vụ án được ai đó đưa lên mạng và tạo ra một cơn chấn động Internet. Nhiều thông tin rất đáng ngờ được lộ ra ngay cả khi nó còn chưa được công bố, nên rất có thể là từ nhóm giết người cố tình bơm lên. Đúng lúc này thì văn phòng Yokohama bị ném đá, thủ phạm là đám lưu manh. Yagami nhảy từ cửa sổ xuống truy đuổi, trong khi Kaito và Kuwana đi thang máy xuống đuổi theo sau. Cuộc rượt đuổi diễn ra qua nhiều tuyến phố và cuối cùng Yagami tóm được một tên. Tuy nhiên, hắn lại cười nhẹ rồi đưa tay ra hiệu. Đám mặt nạ trắng đã phục từ trước ào ra rất đông. Hóa ra, chúng cố tình dụ Yagami chạy vào khu phố tàu, địa bàn của bọn chúng. Tên bị truy đuổi lúc này tự tháo mặt nạ ra để lộ ra gương mặt có vết chém hình chữ thập. Hắn tự giới thiệu tên là Tetsuo, chỉ huy lưu manh của Ichinjo, và dự định sẽ đánh đám thám tử Yagami một trận ra trò. Tuy là du đảng, nhưng Tetsuo chơi khá quân tử. Hắn ra lệnh đàn em không được can thiệp và để mình đấu tay đôi với Yagami. Khi Tetsuo bị đánh bại, Kaito và Kuwana cũng vừa đến. Lúc này, cả ba phải vừa đánh vừa chạy khỏi khu phố tàu. Tetsuo xuất hiện trước khi họ chạy mất. Anh ta tỏ ý khen ngợi sự dũng mãnh của Yagami, nhưng nói rằng nếu lại có lệnh tập kích nữa, anh ta cũng sẽ không từ chối. Khi trở về Yokohama 99, họ nhận ra mình đã bị lừa. Đám lưu manh chỉ là mồi nhử dụ những người mạnh nhất đuổi theo. Một nhóm khác đã tấn công vào phòng, đập ngất Sugiura và đánh bị thương Tsukumo. Camera ghi lại một nhóm người mang mặt nạ khác đã hành sự, có thể chính là nhóm giết người. Cả bọn bắt đầu nghi ngờ về vụ án. Tại sao giết một người lại phải cần một nhóm đông đến như vậy? Họ liên quan đến nhau như thế nào? Kuwana bắt đầu lo sợ tính nguy hiểm đang ngày càng cao nên bỏ đi. Sáng hôm sau, Sugiura xuất viện trở về. Cả hai gã Yokohama 99 bắt đầu rên rỉ vì chú em bị thương. Tsukumo vốn là một gã mọt máy tính nên việc gãy ngón tay ảnh hưởng rất lớn. Còn Sugiura là đạo tặc chuyên dùng tốc độ để tránh né nên ít bị ăn đòn nặng như thế. Thấy hai gã bạn có vẻ không sao, Yagami cùng Kaito lên đường trở về Kamurocho. Về đến nơi, Kaito lập tức có cảm giác khác thường. Bọn du đảng có vẻ đã tụ tập rất đông, một điều rất hiếm thấy kể từ thời Yakuza còn hoành hành. Bọn chúng đang tìm một người, nhưng với dáng vẻ rất ngổ ngáo. Điều này khiến cả hai tên thám tử thích đánh nhau cảm thấy ngứa mắt. Sau khi dần cho đám giang hồ con một trận tơi bời, một nhân vật có vẻ lợi hại xuất hiện. Kaito nhận ra hắn là Daimu Akutsu.
một thành viên cũ của gia tộc Tojo và là một Yakuza chính hiệu. Hắn hiện là một thủ lĩnh của băng RK, một băng giang hồ mới nổi. Cùng với Akatsu còn có một tên Yakuza khác, đó là Kazuki Soma, đang là thủ lĩnh tối cao của RK. Akatsu tỏ ra già đời hơn đám đàn em khi biết rõ tên tuổi của Yagami và không quên để lại lời đe dọa rằng nhúng mũi vào chuyện của Yakuza sẽ bị xử theo kiểu của Yakuza, đó là giết thẳng tay mà không cần cảnh báo trước. Khi Akatsu đi khỏi, Kaito nói rằng hai gã Yakuza chỉ huy RK mặc dù chưa được kết nạp chính thức vào gia tộc nhưng là những người rất có triển vọng. Thật không may cho chúng là gia tộc đã sụp đổ trước khi chúng kịp tỏa sáng. Yagami cùng Saori đến trại tạm giam gặp Ehara. Đúng như dự đoán, ông ta chơi trò ngây thơ, từ chối trả lời mọi câu hỏi về vụ án giết người. Phải đến khi Yagami đào sâu vào sự tức giận, ông ta mới nói rằng Mikoshiba ép con ông đến chỗ chết nhưng vẫn sống nhẫn nhơ mà còn sắp trở thành giáo viên. Trong khi đó, cả hệ thống pháp luật bắt tay cùng nhau giấu nhẹm cái chết của con ông. Pháp luật đã mục ruỗng tới mức không thể trả lại công lý cho con ông. Yagami trở về văn phòng thám tử của mình. Kaito nói rằng Tsukumo vừa gửi một đoạn video đang gây bão trên mạng. Đó là đoạn clip quay lại cảnh giết Mikoshiba và kẻ thù ác sau khi lột mũ bảo hiểm ra, chính là ông Ehara. Điều này cho thấy nhóm giết người lại tung ra một con bài mới. Yagami và Kaito đến văn phòng luật sư Genda, định nhờ Saori lên lịch gặp Ehara một lần nữa thì gặp người quen cũ là Mafuyu Fuji. Cô ta làm việc tại văn phòng công tố Tokyo. Cô cho cả nhóm biết rằng đoạn video vừa rồi khiến mọi thứ náo loạn lên. Bên công tố rất bối rối vì vụ án họ vừa tuyên sắp trở thành chứng cứ ngoại phạm cho vụ giết người. Và họ cũng hành động giống như những người điều tra các vụ bắt nạt khác. Tức là sẽ quyết định đoạn clip trên là giả, rồi coi như vụ án giết người không liên quan đến Ehara. Đó là cách an toàn nhất để nhiều người giữ được ghế và ngành giữ được thể diện. Người đề ra ý tưởng này chính là công tố viên Sadao Takano, một nhân tài trẻ tuổi đang nổi và cũng là công tố chính trong vụ sàm sỡ của ông Ehara. Cảnh sát cũng bị cuốn theo điều này vì họ dính dáng trực tiếp đến bằng chứng của vụ án, vì vậy họ cũng sẽ làm ngơ để bảo vệ thanh danh. Điều này càng cho thấy Ehara đã biết rất rõ lỗ hổng của ngành luật. Ông ta đã tạo ra một vở kịch mà trong đó ông ta thoát án giết người một cách công khai như cái cách mà kẻ hại chết con ông thoát tội. Bước ra phố, Yagami và Kaito nhận ra mình bị đám RK săn đuổi vì đã chuốc oán với chúng lần trước. Kaito quyết định đến tổng bộ RK gặp Akutsu để thương lượng. Kaito đã vào quá lâu mà không trở ra, Yagami liền đột nhập vào trong, thì thấy Akutsu đang cố dụ Kaito về băng nhưng bị từ chối. Thế là Yagami lại nhảy vào và đánh nhau to. Khi tàn cuộc thì Soma bất ngờ xuất hiện. Phong thái lạnh lùng đen tối của hắn khiến cho người ta cảm thấy e ngại. Soma đồng ý để hai gã thám tử yên vì họ cũng chưa cản trở gì băng RK. Yagami vui miệng hỏi về vụ tìm người thì Soma nói rằng gã kia có vẻ đã bị ai đó giết chết từ lâu rồi. Về phía nạn nhân trong vụ sàm sỡ cũng không có tiến triển gì thêm. Trở về với văn phòng Genda, cả nhóm tổng hợp lại và nhận định vụ này quá hoàn thiện, không có chỗ hở nào. Yagami liền đưa ra một khả năng cuối cùng, đó là nạn nhân cũng chính là một đồng phạm. Điều này giải thích được các chi tiết của kịch bản đối người ở điểm mù camera ngay trong cuộc rượt đuổi và nạn nhân sẽ không tiết lộ điều này. Nó tạo ra thời gian trống đủ để cho ông Ehara giết người rồi chạy đến hiện trường vụ rượt đuổi và đổi người. Đào sâu thêm, họ phát hiện Mamiya cũng từng học ở trường Kurokawa. Tấm ảnh đồng phục ở trường cho thấy cô giáo Sawa cũng học ở đây và cả nhóm người theo dõi hiện trường bị bắt cũng vậy. Họ cùng một độ tuổi, cùng trường và rất có thể là cùng một lớp. Điều này cũng cho ra khả năng họ đều quen biết Mitsuru. Mặt khác, Mitsuru Kusumoto là con trai của Thứ trưởng Bộ Y tế hiện tại, là bà Reiko Kusumoto. Đây cũng là người nổi lên thay thế từ sau vụ bê bối 3 năm trước và đang được công chúng ủng hộ. Chàng thám tử trở lại trường tìm cô giáo Sawa và nói hết những tình tiết mới, hy vọng sẽ có thêm thông tin hữu ích. Cô giáo Sawa bất ngờ khi biết nạn nhân của Ehara là một người bạn cùng lớp cũ, nhưng cô cũng nói rằng Mamiya chơi với một nhóm mà cô không mấy thiện cảm. Sau vụ của Mitsuru, cô cũng không tha thiết gì gặp lại, kể cả họp lớp cô cũng không đi. Khi biết Yagami nghi ngờ mình có liên quan đến nhóm đã giết Mikoshiba, cô Sawa đổi thái độ, bỏ đi họp hội đồng giáo viên. Saori gọi điện và gửi tấm ảnh của Shinya Kawai, kẻ được cho là đã bắt nạt Mitsuru đến nhảy lầu năm xưa. Yagami nhận ra đó cũng chính là kẻ bị đám RK lùng tìm mấy hôm nay. Saori thăm dò được từ đám RK một số thông tin về Kawai và định gọi cho Yagami để thông báo thì điện thoại anh ta không liên lạc được. Trở lại với Yagami,
Anh chờ đến tận tối mới xong cuộc họp giáo viên, nhưng đồng nghiệp nói rằng Kosawa về nhà từ giữa cuộc họp vì người ta thông báo căn hộ chung cư của cô bị đột nhập. Cảm thấy lo lắng, Yagami tìm đến chủ tịch Okida rồi hỏi địa chỉ, rồi lập tức chạy đến nhà cô giáo Sawa. Ngay trước cửa căn hộ, anh đã gặp Kuwana đang đi đến, và sau đó cả hai bị băng arcade bao vây. Có vẻ chúng nhắm vào Kuwana, nhưng vì tại sao một kẻ trong thế giới ngầm lại đến nhà cô Sawa khiến Yagami khó hiểu. Kuwana bỏ chạy, trong khi Yagami cố đuổi theo để chặn bớt đám arcade giải vây cho ông bạn. Khi đến sân sau, thì Kuwana đã chạy thoát, còn Akutsu xuất hiện với đoạn video Soma đang khống chế cô giáo Sawa. Yagami hoảng hốt và lộ sơ hở khiến anh bị đánh gục. Đám arcade lôi anh vào nhà kho. Soma xuất hiện nói rằng Kosawa đang an toàn và quay ra hỏi thông tin về Kuwana. Khi hé lộ tên thật của Kuwana là Kitakata, nhưng thấy Yagami không có phản ứng gì, Soma nhận ra hắn biết còn nhiều hơn cả luật sư. Soma kết luận rằng Yagami hoàn toàn không có thứ hắn cần, hắn liền bỏ đi. Akutsu cho đàn em đánh Yagami tơi tả, rồi định giết anh ta bằng cưa máy. May thay, Kaito và Sugiura có mặt kịp thời giải vây. やれるんだな、タボ。なんだったら休んでてもいいぞ。それはどうだろう、カイトさん。 Hai gã tiếp viện kể rằng Saori gọi cho Yagami nhưng không được, nên nhờ Tsukumo dò định vị chiếc điện thoại để tìm vị trí, rồi cử người đến cứu. Lúc này, họ nhớ tới cô giáo Sawa liền trở lên tìm. Tuy nhiên, gọi cửa mà không ai trả lời và cửa phòng không khóa. Bước vào trong, họ bàng hoàng nhận ra cô Sawa đã bị giết chết bởi một vết đâm sau gáy. Yagami cực kỳ đau khổ khi nhận ra rằng cuộc điều tra của mình lại đẩy một người vô tội tới chỗ chết. Sau khi báo cảnh sát và giữ hiện trường chờ người tới, thì bộ ba phát hiện cuốn kỷ yếu của trường Kurosawa trên tủ của cô giáo. Yagami đưa nó cho Sugiura và bảo hắn nhanh chóng giấu mang về trước, có thể nó chứa manh mối quan trọng. Thanh tra Watanabe đến hiện trường, Yagami liền kể về băng arcade và Soma, kẻ cuối cùng tiếp xúc với cô giáo Sawa trên tay cầm một cây chọc nước đá khớp với hung khí giết người. Sáng hôm sau, cả trường Serio đau buồn nhận tin cô giáo Sawa bị giết. Đám học sinh bị sốc nghiêm trọng, nhưng đau thương lại làm con người thay đổi. Akane, thành viên nữ trong nhóm, tỏ ra tức giận quay đi. Masun nói rằng cô ta rất thích Mikoshiba nên không chấp nhận việc mất anh ta, đâm ra phản ứng rất tiêu cực. Masun cúi đầu xin lỗi Koda vì đã bắt nạt cô bé trong thời gian dài. Koda tỏ ra không chấp nhận và bỏ đi. Chủ tịch Okida mời Yagami vào và nói rằng Kurosawa là người tốt, không đáng phải chết như vậy. Ông nhờ chàng thám tử hãy tìm ra kẻ thủ ác để tìm lại công lý cho cô giáo. Yagami nói rằng anh không chắc có thể tìm ra thủ phạm. Có thể một lúc nào đó anh sẽ đi vào ngõ cụt, nhưng sẽ quyết không dừng bước trước bất cứ trở ngại nào. Đầu mối bây giờ là Kuwana. Yagami tìm đến nơi ở bí mật của anh ta, nhưng nhận ra nó đã bị lục tung. Tuy nhiên anh phát hiện có một bao thuốc bỏ lại và bên trong là một chiếc bật lửa khác thường. Nó là một cái USB được ngụy trang thành bật lửa. Trò chuyện với hàng xóm của Kuwana, Yagami biết rằng anh ta có một ông cậu là chủ quán bar ở trong thành phố. Yagami và Kaito tìm đến quán bar ấy nhưng bị Soma phục kích. Kaito bị đâm một nhát dao chí mạng, còn Yagami bị Soma dồn đến chân tường. Rõ ràng Soma là một tay sát thủ thật sự với tài chơi dao thuần thục và cơ thể mạnh khảnh, kèm theo lợi thế về tốc độ. Trước khi Soma kịp ra tay thì chủ quán bar gọi điện nói rằng ông ta cần gặp Yagami. Nếu Soma manh động, cảnh sát sẽ ập đến ngay lập tức. Và sau khi Soma bỏ đi, Yagami gọi xe cấp cứu đưa Kaito vào viện, còn mình đến gặp người đàn ông bí ẩn kia. Ông ta không cung cấp thêm bất cứ thông tin gì, chỉ yêu cầu Yagami giao chiếc USB tìm được tại nhà Kuwana. Yagami từ chối đưa tang vật, nhưng ông cậu cũng không quan tâm lắm, chỉ nói rằng tất cả lý do Kuwana trở thành như ngày nay đều nằm trong chiếc USB đó. Tezo chặn đường Yagami ngay trước Yokohama 99 để đánh nhau một trận. Anh ta sau đó chính thức thừa nhận Yagami là một người anh em, rồi nói rằng băng lưu mang không bao giờ đụng đến anh em của mình. Yagami trở về nhờ Tsukumo mở USB ra. Bên trong là một đoạn video cũ quay cảnh Kawai đang bắt nạt Mitsuru. Cùng làm với hắn là một nhóm học sinh, trong đó có cả Mamiya. Ngày quay trùng với ngày Mitsuru nhảy lầu. Vì vậy, đây là chứng cứ trực tiếp thể hiện nguyên nhân ép Mitsuru tự tử. Đối với hình chụp của lớp trong quyển kỷ yếu từ nhà Kosawa, họ nhận ra những gương mặt quen thuộc. Từ chi tiết giáo viên chủ nhiệm bị đuổi khỏi ngành và thay bằng người mới, họ tìm ra một manh mối bất ngờ. Yu Kitakata chính là giáo viên chủ nhiệm.
và đó cũng chính là Kuwana lúc còn trẻ. Điều này dẫn đến một suy đoán mới, đó là Kuwana dùng đoạn video này để ép nhóm học sinh cũ làm việc cho mình và họ đã bắt cóc Kawai theo lệnh của Kuwana. Băng RK rất có thể đã khám phá ra điều này nên phát động truy đuổi Kuwana đến tận đây. Yagami lập tức cùng Sugiura trở về Tokyo gặp Mamiya. Sau khi đưa bằng chứng về đoạn video, cô ta nhanh chóng sụp đổ, nhưng đám người mang mặt nạ từng hành hung Sugiura lại xông vào nhà và tấn công. Sau khi dọn dẹp hết đám nghiệp dư này, Yagami mang Mamiya đến một nơi an toàn là tiệm game của Toru Higashi, đàn em của Kaito, để giữ tạm. Tại đây, Mamiya xác nhận Kuwana đã tiếp cận họ 5 năm trước, dùng đoạn video để uy hiếp bắt họ giúp sức trong kế hoạch của anh ta. Nhưng Mamiya nói rằng họ có một thỏa thuận ngầm, rằng việc của họ sẽ không liên quan đến trực tiếp giết người. Họ chỉ bắt cóc Kawai rồi giao cho Kuwana, còn sau đó họ không biết. Về cô giáo Sawa, Kuwana tiếp cận cô ta 6 tháng trước và có lẽ ông ta dùng vị thế cùng là giáo viên có học sinh bắt nạt đến tự tử để lấy lòng tin. Có thể Kuwana dụ dỗ cô Sawa nói ra sự thật về tội lỗi của Mikoshiba, từ đó xác định hắn chính là kẻ bắt nạt gây ra cái chết của Toshiro. Đúng lúc này, Kuwana liên lạc và ra điều kiện sẽ gặp Yagami nếu anh thả Mamiya ra. Yagami quay trở về văn phòng để gặp Kuwana. Ông ta kể lại sai lầm ngày xưa của mình khi nghĩ rằng chuyện bắt nạt nhau chỉ là khủng hoảng tuổi dậy thì của học sinh. Tuy nhiên, khi cô học sinh Sawa đến báo rằng nó đã vượt quá giới hạn thì ông thầy mới giật mình tỉnh ngộ. Kuwana âm thầm đặt máy quay với ý đồ sử dụng nó để cảnh cáo nhóm học sinh ngỗ ngược vào hôm sau, nhưng không ngờ chiều hôm đó Mitsuru đã nhảy lầu. Kuwana đã sống trong uất hận. Khi sự việc xảy ra, tất cả học sinh đổ hết tội lỗi lên đầu Kawai, khiến hắn bỏ học và chạy trốn thị phi. Riêng Kuwana phải chịu trách nhiệm chính và bị đuổi khỏi ngành. Từ đó ông tìm được mục tiêu của đời mình là đi trừng phạt những kẻ bắt nạt bằng cái chết. Kuwana bỏ chạy khỏi văn phòng. Yagami đuổi theo và khi đến một hầm giữ xe, đám học sinh cũ lại phục kích để Kuwana chạy thoát. Yagami tóm được Mamiya trong nhóm này và dẫn cô quay về chỗ Hiroshi. Tại đây, Mamiya hé lộ thêm nhiều chi tiết về cách họ ngụy tạo vụ án sàm sỡ, kể cả cách dựng dấu vết để chắc chắn Ehara bị bắt và bị phán tội. Saori và Yagami quay lại gặp ông Ehara với mục đích tìm sự đồng ý của ông ta trong việc kháng án. Ehara vẫn nhất quyết giữ quan điểm, nhưng sau khi bị khiêu khích, ông ta cho phép Saori kháng án, nhưng nói rằng ông sẽ chẳng ngu gì thừa nhận giết Mikoshiba tại tòa. Saori chính thức mời Yagami tham gia vụ án với tư cách luật sư. Anh sẽ đứng ra bào chữa tại phiên tòa kháng án sắp tới của Ehara. Khi Yagami trở về Yokohama 99 thì TV đưa tin truy nã thủ phạm giết cô Sawa. Nhưng thật kỳ lạ, đó lại là Kuwana thay vì Soma. Yagami tìm gặp thanh tra Watanabe thì biết được rằng dường như có bàn tay từ cấp cao nhúng vào. Tất cả bằng chứng về băng RK đã biến mất, chỉ còn lại những thứ trỏ vào Kuwana mà thôi. Watanabe tức giận nhưng bất lực. Anh ta cho rằng Cục An ninh Công cộng đã nhúng tay vào. Đây là một nhánh khác của ngành cảnh sát chuyên về an ninh và tình báo. Nói cách khác là mật vụ. Bằng cách nào đó, họ bao che cho RK và dùng đám này như công cụ hành sự, và người có thể ra lệnh phải là quan chức cao cấp. Yagami liền nghi ngờ mẹ của Mitsuru, người giữ chức Thứ trưởng Bộ Y tế. Đúng lúc này, có thông tin Kuwana xuất hiện ở khu phố Hàn Quốc. Yagami đột nhập vào thì nhận ra cảnh sát mở cửa cho đám RK và tìm người, cứ như thể họ cùng một phe. Bang Yeomi-chun, người Hàn, gặp Yagami báo rằng đây chỉ là mồi nhử, còn Kuwana đang ở chỗ Teso. Yagami liền tìm đến khu phố Tàu. Kuwana bác bỏ nghi vấn về bà thứ trưởng vì bà ta biết rất rõ mối quan hệ giữa anh ta với đám học sinh. Nếu bà ta chỉ huy mật vụ thì mục tiêu đầu tiên sẽ là đám học sinh cũ tham gia bắt cóc Kawai. Yagami liền đưa ra một thử nghiệm. Họ giả một cuộc gọi đến bà thứ trưởng và dùng 2 chiếc điện thoại vô danh áp vào nhau tại một vị trí hoang vắng. Băng RK kéo đến ngay sau đó, cho thấy mật vụ nghe lén cả điện thoại của mẹ Mitsuru và thực sự là kẻ đứng sau đám RK. Yagami liền tiếp cận bà thứ trưởng Kusumoto. Mật vụ đứng đằng sau việc này và nó liên quan rất sâu đến chính trị. Nhiều phe phái muốn kiểm soát bà, từ đó lợi dụng các chính sách của Bộ Y tế nhằm trục lợi. Để làm được, chúng phải nắm được điểm yếu để uy hiếp bà. Và đó là việc bà có liên can đến vụ giết Kawai trả thù. Yagami thuyết phục bà nên đầu thú để trả lại công lý cho cô giáo Sawa bị chết oan. Bà thứ trưởng tỏ vẻ bối rối, bà ta cũng là một người có lương tâm. Yagami rời đi để bà có thời gian suy nghĩ. Trở về với Kuwana,
anh ta ra sức bảo vệ bà thứ trưởng và thừa nhận rằng mình đã giết đến 7 tên bắt nạt. Điều này khiến Kuwana trở thành một tên giết người hàng loạt có tính toán kỹ càng. Ông ta cho rằng pháp luật hiện tại không thể mang lại công lý cho những người bị bắt nạt, nên ông ta sẽ thực thi công lý theo cách của mình. Công lý sát nhân. Nó sẽ khiến cho những kẻ bắt nạt khiếp sợ mà dừng tay. Tòa án quyết định tổ chức họp về việc kháng án cho Ehara. Một người đàn ông lạ mặt bước vào dự thính tự giới thiệu mình là Bando, người của cảnh sát. Nhóm của Saori đã thuyết phục thành công thẩm phán để mở lại phiên tòa kháng án với điều kiện đoạn video giết người không được tính là bằng chứng. Bando thừa nhận mình là người của mật vụ và cười nhạt khi Yagami lật tẩy các mánh dùng giang hồ làm tay chân của lão. Lão cũng cảnh báo Yagami rằng nếu anh tiếp tục sẽ có nhiều người chết hơn nữa. Yagami quay sang truy tìm đám Soma. Saori nhận nhiệm vụ giả làm một cô hầu rượu thâm nhập vào hệ thống quán bar của Arcade với mục đích đạt doanh thu cao nhất và nhận được đặc quyền gặp riêng Akutsu. Yagami dẫn theo Higashi và Kaito lần theo Saori đến sào huyệt của Arcade. Sau khi đánh bại Akutsu, hắn cho biết Soma là một kẻ không tầm thường. Tên này thậm chí biết trước cả việc gia tộc Tojo tan rã mà nhảy tàu trước tất cả mọi người. Từ đây, Yagami đưa ra giả thuyết mới. Soma phải là một mật vụ cài vào mới có thể nắm những nguồn tin quan trọng đến như vậy được. Akutsu hốt hoảng nói, nếu đó là thật thì Soma cũng đã nghe lén được và tất cả mọi người ở đây đều sẽ bị giết để thủ tiêu. Vừa nói xong, một toán cảnh sát xông vào và xả súng lên cả nhóm. Akutsu bị bắn chết, còn mọi người chạy thoát kịp. Bà Kishimoto lúc này đã quyết định sẽ đầu thú. Bà nói với Bando rằng khi bà đi tù, ông ta chỉ cần tìm người dễ bảo hơn để thay vào là đạt được mục đích. Bando nói bà là một người tài nên bà sẽ có giá trị hơn là thay thế. Nhưng nếu bà đã quyết định thì ông ta cũng đành chịu. Đúng lúc này, Mitsuru cử động trở lại trên giường bệnh và nó làm thay đổi tất cả. Không còn hy vọng tìm được Soma ở Kamurocho, Yagami cùng Kaito đến Ichinjo. Tại đây, họ nghe tin RK đang đánh thẳng vào khu của Liu Mang, nhưng Kuwana kịp thời chạy thoát. Kuwana sau đó gọi cho Yagami hẹn gặp ở một nơi bí mật, nhưng anh phải thay đổi trang phục để tránh theo dõi. Akaike đón và chở Yagami đến một con tàu bỏ hoang. Kuwana đưa cho Yagami một mặt dây chuyền và nhờ giữ giùm Ehara. Bên trong là hình của Toshiro. Anh ta nói rằng mình sẽ thay tên đổi dạng để cố trốn khỏi sự truy lùng của mật vụ. Yagami nói rằng Kuwana vẫn chưa nhận ra sai lầm của mình về niềm tin cho công lý sát nhân, vì vậy sẽ không cản được việc Kuwana bỏ chạy. Đúng lúc này, Soma giết chết Akaike đang đứng cảnh giới dưới sàn tàu. Kuwana cho rằng cả hai người họ đều không bị lộ, người còn lại chỉ có thể là Akaike, mà tiếp cận được anh ta chỉ có thể là bà Katsumoto. Như vậy có thể thấy bà Katsumoto đã trở mặt. Kuwana phá vây bỏ chạy rồi nhảy xuống sông đồng thời kích nổ bom cài trên tàu. Soma thấy bom nổ sợ sẽ gây chú ý với cảnh sát nên nhanh chóng kéo đàn em rút đi. Yagami mang mặt dây chuyền trở về nhờ Tsukumo kiểm tra xem nó có gì quan trọng mà Kuwana phải mạo hiểm lộ diện để đưa cho mình. Anh đến bệnh viện chỗ Mitsuru nằm để tìm bà Kishimoto. Bà đã thừa nhận mình muốn đầu thú nhưng Kishimoto bất ngờ tỉnh lại. Bà sẽ phải lo cho cậu ta hướng tới tương lai nên không thể ở tù vào lúc này. Chính vì vậy bà buộc phải bắt tay với Bando. Tsukumo phát hiện trong mặt dây chuyền là một thẻ nhớ, nó ghi lại toàn bộ cảnh giết Mikoshiba. Nhưng cái quan trọng ở chỗ thẻ nhớ này là loại ghi một lần và không thể chỉnh sửa. Nó được xem như video gốc nguyên mẫu có thể sử dụng làm bằng chứng trước tòa và chứng minh đoạn clip video là thật chứ không qua chỉnh sửa. Masun tìm đến báo rằng Akane đã vô tình chơi với đám RK và để lộ thông tin về những học sinh mà Yagami thân thiết nhất. Cả hai đã bị bọn chúng bắt cóc, giữ ở nơi tìm thấy xác Mikoshiba. Yagami đến nơi, chạm mặt Soma. Hắn đưa ra một đề nghị rằng nếu muốn yên thân thì không được nhắc tên bà thứ trưởng tại tòa, rồi bỏ đi. Yagami trở về Kamurocho tham dự phiên tòa kháng án của Ehara cùng Saori. Anh đưa ra các dấu hiệu cho thấy vụ sàm sỡ này là dàn dựng và thuyết phục tòa hủy án. Bất chấp sự phản kháng của công tố viên Takano, Yagami tung ra bằng chứng cuối cùng là chiếc thẻ nhớ, đồng thời khơi lại cơn giận vì bất công của ông Ehara. Cảm thấy mình thua nên ông Ehara thừa nhận đã giết Mikoshiba theo kế hoạch và chỉ ra nơi giấu bằng chứng cuối cùng là con dao gây án. Ông cũng không ngừng mắng chửi sự bất công của hệ thống pháp luật
đã khiến ông làm ra kế hoạch này chỉ để cười vào mặt nó. Phiên tòa kết thúc với phán quyết vô hiệu bản án sàm sỡ, thay vào đó là điều tra tội giết người với Ehara. Công tố viên Takano tỏ ra hối lỗi và thừa nhận mình đã quá lo việc giữ ghế mà quên mất thiên chức của mình là bảo vệ công lý. Bà Katsumoto cũng đến dự phiên tòa và nói rằng Kiwana muốn nói chuyện. Anh ta gợi ý rằng mình đang ở nơi giấu xác Kawai. Anh cũng đã chán chạy trốn nên dùng điện thoại thật mà mật vụ có thể dễ dàng tìm ra vị trí để liên lạc. Bà Kishimoto thuyết phục Yagami hãy dừng lại trước khi có thêm người chết, nhưng anh ta nói rằng sẽ không dừng bước để đi tìm sự thật. Tsukumo qua dò thám các kênh chat đã tìm ra được vị trí đám arcade đang bao vây. Yagami cùng nhóm của mình lên xe, đi về phía nhà kho ở cảng do Tsukumo chỉ điểm. Mật vụ cố ngăn họ bằng lực lượng cảnh sát, nhưng những người bạn của họ, từ thanh tra Watanabe đến đám học sinh Masun rồi cả Teso, lao ra chặn đường giải vây. Nhóm 4 người Yagami, Kaito, Sugiura và Hirashi đối đầu với gần như toàn bộ băng arcade hàng trăm tên xuống đến tầng sâu nhất của nhà kho. Soma cũng bị dụ vào đây và bị Yagami hạ gục. Kiwana xuất hiện và nói rằng mọi thứ đã xong. Anh vẫn muốn bảo vệ bà Kishimoto, ngay cả khi bà ta đâm sau lưng mình, vì anh hiểu và rai rứt với tội lỗi của mình với Mitsuru. Anh cài bom vào ngăn chứa xác của Kawai. Bất cứ ai cố lôi nó ra sẽ bị nổ và hủy luôn chứng cứ cuối cùng. Yagami tiếp tục tranh cãi về định nghĩa công lý, rồi cả hai lao vào ẩu đả. Bà Kishimoto xuất hiện nói rằng mình sẽ tự thú, bà không thể vứt bỏ lương tâm của mình và để người vô tội phải chết oan thêm nữa. Kiwana quỳ xuống xin lỗi bà, sau đó để lại xác Kawai trước khi bỏ đi. Như ánh sáng kỳ diệu le lói sau màn đêm tối tăm, cậu bạn bị sống thực vật hơn 13 năm qua, Mitsuru, gọi điện an ủi cho người mẹ Kishimoto rằng cậu luôn lo lắng cho mẹ và không trách những việc bà đã làm. Takano cùng Mafuyu đến gặp Bando thông báo rằng ông ta bị khởi tố, điều tra vì sử dụng băng arcade để thực hiện các phi vụ đen tối dẫn đến chết người. Bando cho rằng mình nắm quyền lực tối thượng nên không thể bị bắt, nhưng hai công tố viên nói rằng họ chơi trò chính trị theo đúng cách của ông ta. Họ đã tìm kiếm sự ủng hộ từ các đối thủ chính trị của ông ta, từ đó được phê chuẩn đưa ông ta ra tòa. Bando hiểu rằng mình đã thua nên cúi mặt im lặng. Koda lúc này gia nhập cùng nhóm Masun chuyên tìm và giải cứu các học sinh bị bắt nạt. Họ được ông chủ quán ăn, người ngày trước bị nhóm của Masun chọc phá, giúp sức. Kiwana biến mất và tiếp tục cuộc chiến riêng của mình. Anh ta vẫn tin vào công lý sát nhân và trở thành đối thủ trái ngược với Yagami. Ở những nơi pháp luật không thể thực thi công lý, anh ta sẽ thực thi công lý sát nhân của mình. Yagami muốn đánh bại anh ta, chỉ có thể gắng sức hoàn thiện hệ thống luật pháp để công lý sát nhân của Kiwana không còn đất dụng võ. Nếu không, nó sẽ tồn tại mãi mãi như hai mặt của một đồng xu. Kết thúc của Lost Judgment là một cái kết đầy tính hiện thực nhân sinh. Rõ ràng nó bị chi phối rất nhiều bởi ý chí của tất cả các bên dính líu đến vụ án. Kẻ nắm chính nghĩa trong tay cũng có thể vì lợi ích to lớn mà dùng quyền lực của mình làm ra nhiều chuyện sai trái không tưởng. Băng đảng giang hồ nhưng đôi khi lại chơi đẹp và trợ giúp đắc lực cho hành trình đi tìm công lý. Nạn nhân của bạo lực học đường phải chịu nhiều nỗi đau về thể xác, tính mạng, tinh thần, và chúng kéo theo sự tổn thương đến cả những người xung quanh nạn nhân. Và rồi trong một giây phút nào ấy, khi cơn rây rứt khổ đau biến thành tà tâm nung nấu chuyện trả thù, dù cho có lấy cớ nhân danh công lý, vá lỗ hổng pháp luật to lớn đi chăng nữa, thì hành động tự tay tước đi mạng sống của người khác của tay cựu giáo viên lạc lối Kiwana cũng không thể chấp nhận được. Đó là cảm nhận của Mọt tôi. Còn bạn, liệu bạn có đồng tình với quan điểm trên, hay có bất cứ suy nghĩ gì về những tình tiết xoắn não đầy suy ngẫm trong vụ án lần này? Hãy để lại bình luận, chúng ta cùng tham khảo nha. Sẽ vẫn có các clip cốt truyện hay khác vào 18 giờ thứ 3, 5, 7 chủ nhật hàng tuần, nên mọi người hãy like video này và subscribe channel YouTube Mọt Game để đón xem nhé.